dương nha các bạn. Mình sẽ bó dặn kiểu tròn nha. Thì trên tay mình là bó hoa hướng dương. Thì mình sẽ dùng giấy báo nha các bạn. Thường dùng cái bó hoa mà dạng là có nhiều màu, nhưng mà hôm nay mình thực hiện bó dùng giấy báo nha. Giấy báo này có chữ lớp nha các bạn. Thì với cách bó mà các kiểu tròn rất đơn giản các bạn. Thì sau đây các bạn theo dõi cách mình bó nha. Nếu bạn thấy hay nhớ là like và chia sẻ, đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Rồi sau đây thực hiện bó nha các bạn.